chim chóc với bộ lông sặc sỡ và tiếng hót du dương luôn làm chúng ta kinh ngạc. Những sinh vật nhỏ bé này không chỉ mang lại niềm vui cho chúng ta bằng vẻ đẹp và âm thanh của chúng, mà còn là những nhà thám hiểm không biết mệt mỏi của bầu trời. Chúng bay lượn trên bầu trời, di chuyển qua những khoảng cách xa xôi, vượt qua những đại dương và lục địa để tìm kiếm nơi sinh sống và sinh sản. Hành trình của chúng là một kỳ tích của sự bền bỉ và khả năng định hướng tuyệt vời. Và xây dựng những tổ chim phức tạp. Tổ chim không chỉ là nơi để đẻ trứng và nuôi dưỡng con non, mà còn là một tác phẩm nghệ thuật của tự nhiên, được tạo ra từ nhiều loại vật liệu khác nhau. Nhện, mặt khác, là những kiến trúc sư bậc thầy của một loại hình khác, tạo nên những mảng nhện lấp lánh dưới ánh mặt trời. Những sợi tơ nhện mong manh nhưng vô cùng chắc chắn, có thể chịu được sức gió và trọng lượng của con mồi. Nhưng điều gì sẽ xảy ra khi hai thế giới này va chạm? Khi những chú chim nhỏ bé gặp phải những mảng nhện tinh xảo, liệu chúng có thể tìm ra cách để tận dụng những sợi tơ này không? Liệu chim chóc, những sinh vật tuyệt vời có lông vũ của bầu trời, có thực sự sử dụng những sợi tơ nhện mong manh để xây dựng tổ của chúng không? Có lẽ chúng đã tìm ra cách để kết hợp những sợi tơ này vào tổ của mình, tạo nên một cấu trúc vững chắc hơn. Ý tưởng chim chóc kết hợp tơ nhện vào tổ của chúng nghe có vẻ giống như một câu chuyện cổ tích, nhưng thế giới tự nhiên luôn đầy những điều bất ngờ. Những sợi tơ nhện có thể cung cấp độ bền và độ dẻo dai mà các vật liệu khác không thể sánh kịp. Liệu quan niệm này chỉ đơn giản là một câu chuyện hoang đường, hay có sự thật đằng sau khả năng hấp dẫn này? Các nhà khoa học đã bắt đầu nghiên cứu và tìm hiểu về mối quan hệ đặc biệt này giữa chim và nhện. Hãy cùng khám phá thế giới hấp dẫn của loài chim và thói quen làm tổ của chúng để tìm ra câu trả lời. Chúng ta sẽ tìm hiểu cách mà những chú chim nhỏ bé này có thể sử dụng tơ nhện để tạo nên những tổ chim độc đáo và bền vững. Chim chóc nổi tiếng với tài năng kiến trúc của chúng khi xây tổ. Những kiến trúc sư gia cầm này xây dựng nhiều loại tổ, từ những chỗ cào đơn giản trên mặt đất đến những kiệt tác được dệt công phu treo lơ lửng trên cành cây cao trong tán rừng. Các vật liệu chúng chọn cũng đa dạng không kém, bao gồm cành cây, lá cây, cỏ, bùn và thậm chí cả lông vũ. Mọi vật liệu được lựa chọn cẩn thận vì các đặc tính riêng của nó, góp phần tạo nên sức mạnh tổng thể, khả năng cách nhiệt và ngụy trang cho tớ. Quá trình lựa chọn tỉ mỉ này đặt ra câu hỏi, liệu tơ nhện, với độ bền và độ đàn hồi đáng kinh ngạc, cũng có thể là một phần trong danh mục vật liệu của chúng không? Câu trả lời thật thú vị là có. Mặc dù không phải tất cả các loài chim đều kết hợp tơ nhện vào tổ của chúng, nhưng một số lượng đáng ngạc nhiên các loài đã được quan sát thầy làm như vậy. Hành vi hấp dẫn này đã được ghi nhận ở nhiều hộ chim khác nhau, cho thấy rằng đó là một sự thích nghi thực tế chứ không phải là một sự trùng hợp ngẫu nhiên. Từ những con chim ruồi nhỏ bé đến những con chim biết hót lớn hơn, những sinh vật tháo vát này đã khám phá ra lợi ích của việc sử dụng vật liệu dễ kiếm và bền chắc một cách đáng ngạc nhiên này. Nhưng tại sao chim chóc lại mất công thu thập tơ nhện khi các vật liệu khác có rất nhiều trong môi trường của chúng? Có vẻ như chim chóc đã học được cách tận dụng các đặc tính đặc biệt của tơ nhện. Những sợi tơ mong manh nhưng vô cùng mạnh mẽ này không chỉ là công cụ sinh tồn của loài nhện, mà còn trở thành tài nguyên quý giá cho các loài chim. Tơ nhện nổi tiếng với độ bền kéo, thậm chí còn vượt qua cả thép khi so sánh theo trọng lượng. Điều này làm cho tơ nhện trở thành một vật liệu lý tưởng để gia cố tổ chim, giúp chúng chống chọi với các yếu tố khắc nghiệt của thiên nhiên. Độ bền đáng kinh ngạc này cho phép chim chóc gia cố to của chúng, giúp chúng chống chọi tốt hơn với gió và sức nặng của chim non đang lớn. Khi chim mẹ và chim bồ xây dựng tổ, chúng cẩn thận lựa chọn và sử dụng tơ nhện để đảm bảo tổ của chúng đủ mạnh mẽ và an toàn. Hơn nữa, độ dính của tơ nhện giúp liên kết các vật liệu làm to lại với nhau, tạo ra một cấu trúc bền vững và gắn kết hơn. Những sợi tơ này không chỉ giúp tổ chim chắc chắn mà còn giúp giữ các vật liệu khác như cành cây, lá và lông vũ. Chim chóc thường lót to bằng các vật liệu mềm như lông vũ và lông tơ, tạo ra một lớp lót êm ái và ấm áp cho tớ. Những vật liệu này không chỉ giúp giữ ấm mà còn tạo ra một môi trường thoải mái cho chim non. Và các sợi tơ dính giúp giữ những lớp lót mong manh này cố định chắc chắn, ngăn chúng bị gió thổi bay hoặc bị xáo trộn bởi các yếu tố bên ngoài, tạo ra một môi trường ấm cúng và thoải mái cho những quả trứng và chim non quý giá của chúng. Nhờ vào sự khéo léo và sáng tạo, chim chóc đã biến tơ nhện thành một phần không thể thiếu trong việc xây dựng tổ, đảm bảo sự an toàn và phát triển của thế hệ tiếp theo. Ngoài mảng nhện, các vật liệu làm tổ khác
Mặc dù tơ nhện là một nguồn tài nguyên quý giá đối với một số loài chim, nhưng điều quan trọng cần lưu ý là nó không phải là vật liệu bất thường duy nhất mà chúng sử dụng. Chim chóc rất giỏi thích nghi và nắm bắt cơ hội khi thu thập vật liệu làm tổ, thường sử dụng các nguồn lực được tìm thấy trong môi trường xung quanh. Một số loài đã được quan sát thấy kết hợp các vật liệu do con người tạo ra như sợi, dây và thậm chí cả nhựa vào tổ của chúng. Mặc dù những vật liệu này có vẻ không phù hợp với tự nhiên, nhưng chúng thường sở hữu những phẩm chất mà chim chóc thấy có lợi, chẳng hạn như độ bền hoặc khả năng cách nhiệt. Tờ chim sáng tạo kiến trúc chim chóc đa dạng. Thế giới của loài chim chứa đầy những ví dụ về hành vi làm tổ đáng chú ý. Từ những tổ chim treo lơ lửng công phu của chim sẻ đến những lò nướng bằng bùn của chim lò, mỗi loài đã phát triển các chiến lược độc đáo để tạo ra môi trường an toàn và nuôi dưỡng cho con non của chúng. Một số loài chim như chim gõ kiến đào khoảng trồng cây, tạo ra các khoảng làm to an toàn và được bảo vệ tốt. Những loài khác như chim cánh cụt tạo thành các đàn lớn và ấp trứng trên chân, dựa vào nhiệt độ cơ thể để giữ ấm cho trứng. Sự đa dạng của các chiến lược làm tổ của loài chim là minh chứng cho khả năng thích nghi và thành công tiến hóa của chúng. Một thế giới kỳ diệu, trân trọng sự khéo léo của thiên nhiên. Trong thế giới tự nhiên, mỗi sinh vật đều có những cách thức độc đáo để sinh tồn và phát triển. Chim chóc, với sự khéo léo và sáng tạo của mình, là một ví dụ điển hình. Việc phát hiện ra rằng chim chóc sử dụng tơ nhện trong tổ của chúng như một lời nhắc nhở về những mối liên hệ phức tạp tồn tại trong thế giới tự nhiên. Tơ nhện không chỉ là một vật liệu bền chắc mà còn có tính đàn hồi, giúp tổ chim trở nên an toàn hơn cho chúng và chim non. Nó làm nổi bật sự tháo vát và khả năng thích nghi của loài chim khi chúng biết cách tận dụng những tài nguyên sẵn có trong môi trường sống của mình. Những chiếc tổ được xây dựng tỉ mỉ, với từng chi tiết nhỏ đều có mục đích cụ thể, thể hiện khả năng xác định và sử dụng các vật liệu có đặc tính cụ thể để nâng cao cơ hội sống sót của chúng. Chim chóc không chỉ sử dụng tơ nhện mà còn biết cách chọn lựa các loại cổ, lá cây và thậm chí cả lông vũ để làm tó. Khi chúng ta chiêm ngưỡng những kỳ công kiến trúc của loài chim, chúng ta không thể không ngạc nhiên trước sự tinh tế và khéo léo của chúng. Mỗi chiếc tổ là một tác phẩm nghệ thuật, phản ánh sự sáng tạo và nỗ lực không ngừng của loài chim. Từ những tổ chim phức tạp được dệt bằng tơ nhện đến những chiến lược làm tổ đa dạng của chúng, mỗi loài chim đều có những phương pháp riêng để bảo vệ và nuôi dưỡng con cái. Những chiếc tổ này không chỉ là nơi trú ẩn, mà còn là biểu tượng của sự sống và sự tiếp nối. Hãy nhớ đến tầm quan trọng của việc bảo tồn sự cân bằng tinh tế của tự nhiên. Mỗi loài chim, mỗi chiếc tổ đều đóng góp vào sự đa dạng và phong phú của hệ sinh thái. Chúng ta cần nhận thức rõ ràng về vai trò của mình trong việc bảo vệ môi trường sống của chúng. Bằng cách bảo vệ môi trường sống và tài nguyên mà chim chóc phụ thuộc vào, chúng ta không chỉ bảo vệ loài chim mà còn bảo vệ chính mình. Môi trường sống là một hệ thống phức tạp, nơi mỗi sinh vật đều có vai trò quan trọng. Chúng ta đảm bảo rằng các thế hệ tương lai sẽ tiếp tục bị quyến rũ bởi vẻ đẹp và sự khéo léo của chúng. Hãy cùng nhau hành động để bảo vệ và tôn vinh sự kỳ diệu của thiên nhiên, để mỗi ngày chúng ta đều có thể chiêm ngưỡng những điều tuyệt vời mà thiên nhiên mang lại.